Hi mọi người, sau chiếc video là về chuối chiên dài nhất Việt Nam của mình lúc trước thì bây giờ mình lại tiếp tục quay một chỗ bán chuối chiên nữa. Thì mình đã thấy ở trên đường Hồng Bàng, đến đây quay luôn, giới thiệu cho mọi người một địa điểm ăn khác nữa ha. Ồ, trái chuối nó dài quá hả em? Dạ, này nó ép lên trái rưỡi. À, trái rưỡi nó mới ra được vậy hả? Ô, mình có một cái cây đó là để chuối lên rồi để vào cho nó tròn hay sao? Dạ, ấy bộ kia. Tròn, nó dài. Ở đây là mình chiên 2 chảo dầu hả cô? Dạ. Mình là làm công đoạn ép hả cô? Mình là làm công đoạn ép hả? Dạ. Mình làm ở đây lâu chưa cô? Chị mới vô học đó. Dạ. Mới vô học chứ. À, mới vô học hả? Vô học ngay. Dạ. Mình ép ở đây làm ép một bao nhiêu trái? Bao nhiêu trái? Trái rưỡi. Trái rưỡi. À. Mình thấy ở đây có một mấy cái dụng cụ làm rất là hay nè mọi người. Để ở bên ngoài là phần bột ha, trái chuối để trên giữa, xong rồi mọi người cứ cần cầm cái đó để vào trong chảo dầu thì nó sẽ có một cái khuôn, một cái hình đẹp hơn cho trái chuối. Khi mà chiên lên mọi người thấy là nó có độ dài tương tự giống như là cái này luôn ha, nó sẽ có độ dài như thế này. Nó là một cái tẹt liền luôn. Em làm ở đây lâu rồi hả em? Dạ, 4-5 tháng rồi chị. À, ở đây mình làm mấy công đoạn chuối thì làm khó không? Chị thấy cũng khéo tay á, để luôn nguyên trái thấy nó ra cái hình dạng đẹp ha. Tại vì em vô trước mấy chị này. Mấy chị này mới vô hẳn hôm nay hả? Chị thấy cái khung kia cũng tiện dụng quá ha. Đây có gọi là chuối siêu dài không em? Em không biết nữa, em Chị thấy cái chuối ở đây nó dài đó. dài hơn, thấy mấy khách cũng nói là dài thế nào hơn. Em thấy Chị ơi, có để cho nó chảy ra hết bột, nó đỡ phải nó viền ra. à, có nghĩa là đừng cho nó nhiều quá, Nó nó nhiều vừa bột đủ rồi. thôi đúng không? Ở trong đó chị thấy có mè, bột. Chuối là chuối xiêm chín này. Ví dụ như mấy cái nguyên liệu này thì ai làm? Dạ. Có công đoạn riêng hay là tụi em tự làm luôn? Không, tụi em chỉ biết chiên thôi. À, Dạ, rồi. thì là có người làm riêng, Dạ, có rồi người làm pha bột riêng. bột. Dạ. Bỏ mấy cái đó hả? Dạ, bò. Nó chín hả? Bò dính với lại để đâu nó đen. Đây mình thấy là chữ hệ thống hay gì á. Phải không? Chủ đúng không? Để thấy bán cơm với lại chuối chiên chung nè. Dạ. Chung một chủ. À rồi. Hệ thống chuối của mình là bây giờ có mấy cái cơ sở à? Hiện tại bây giờ chỉ còn một. Dạ. Có một. Chuẩn bị mở thêm cái nữa ở bên cầu Khánh Hội. Phải bao nhiêu lâu nữa không? Chắc khoảng nửa tháng nữa. Và tranh thủ set up cho nó xong. Dạ. Cái ý tưởng ban đầu làm cái chuối chiên này á là do một đứa em ở dưới Bạc Liêu, nó lên trên Sài Gòn này thì nó cũng là anh em bạn thân. Nó nói thôi em ở dưới là được mệnh danh là nữ hoàng chuối chiên, em bán đắt lắm, anh có muốn làm không? Cái nói làm thôi em chỉ đi. Cái ban đầu cái là qua chỉ
chỉ xong rồi bắt đầu sau khi làm rồi anh tự thiết kế, anh nghiên cứu một thời gian á, mình thấy cái nào chưa được cái mình phải tự mài mò thêm, rồi mình chế những cái khuôn rồi những cái này kia kia để cho bột nó đừng có rơi vãi ra ngoài. Thứ nhất, cái thứ hai là nó cũng phải vệ sinh đó, rồi từ đó nó bắt đầu cái là nó vô khuôn, cho nên là cái bánh của anh chiên nó đẹp. Nó tròn mà nó dài nữa. Nó tròn nó dài. Lúc nãy em thấy ở nguyên liệu ở trong đây là em thấy là ghi có mè, có gì không? Có mè, tức là có mè nè, có rất là nhiều nguyên liệu, nó khoảng cỡ 11 cái nguyên liệu nằm trong đó. Cũng có sầu riêng nữa, nhưng mà sầu riêng mắc thì anh ngưng, anh không có làm. Cái là sầu riêng rẻ thì anh mua, anh làm bỏ vô. Rồi sầu riêng mắc 11 nguyên liệu nè. Vậy là em nghe anh còn kinh doanh, ngoài ra anh còn kinh doanh cái gì ta? Cơm nữa hả anh? Anh có chuỗi cơm chay 5.000 đồng, 6 năm rồi. Cái đó làm được 6 năm nay rồi. Cái đó là cái chuỗi cái quán cơm giúp cho người lao động thu nhập chưa cao 6 năm. Rồi còn ngoài ra thì còn nhiều cái. Đây là có một cô bé này là một trong rất là nhiều cô bé này là cách đây 3 năm anh ra Quảng Bình, anh đi cứu trợ cơn bão số 7 ở ngoài đó, và lúc đó cô bé đang học lớp 10 thì anh cùng với một số anh chị em thì anh mới đưa số điện thoại, đây là số điện thoại của chú, con có giữ đây, sau khi con học tốt nghiệp cấp 3 xong hết lớp 12 con bốc điện thoại lên, con gọi cho số máy này. Nếu con không có khả năng thì gọi cho số máy này, chú sẽ giúp cho con vô Sài Gòn để có thể là giúp phụ cho con để tiếp bước con đường học vấn. Thì cháu nó đã mới vừa vô cách đây mấy ngày, giờ cho xuống ngày chơi cũng đã tạo điều kiện xin được ngay cái chỗ mà cháu hỏi cháu thích nghề gì, cháu thích nghề làm bánh thì cũng đã xin được một cái nơi để cho cháu học và làm bánh để sau này có cái nghề trong tay. To nó tròn thì nó cũng có một chút xíu kỹ thuật ở đó. Sau khi chiên thì những người nhân viên cũng phải đảo cho nó đều tay. Chính vì thế cho nên là những người mà muốn chiên chuối ở đây là cũng phải học qua một cái lớp học, và nó qua một lớp học ngắn hạn khoảng có 1 tuần lễ để các bạn sẽ chiên được cái bánh nó tròn và cái bánh nó sẽ đẹp. Anh có nghĩa là cái chuối này mình làm mình lấy doanh thu mình nuôi cái quán cơm đúng không? Đúng rồi, thật sự mà nói thì anh cái chuối này á, là thứ nhất là làm với tạo công ăn việc làm cho những người nhân viên anh, là hầu như những người tỉnh khó khăn lên rồi anh tạo công ăn việc làm nuôi ăn nuôi ở luôn. Thứ hai là có lợi nhuận để nó trang trải phụ cho anh, để cho vợ chồng anh làm mấy cái chuyện mà giống như mình yêu thích rồi đó giờ đó, làm mấy cái phụ vô nuôi mấy quán cơm với mấy cái hoạt động của mình. Rồi có những người ta biết tới mình, người ta ta thấy mình làm vậy, cái người ta điện thoại người ta xin mình này kia, thì mình trong khả năng của mình, nếu mà ví dụ mình có thì mình cho, còn nếu mình không có thì mình hô bạn bè phụ thêm. Anh là chú mình cái biểu tượng đó là có ý nghĩa gì nè? Cái biểu tượng đó là cái biểu tượng ươm mầm hạnh phúc. Có nghĩa là sau khi anh làm cái biểu tượng đó thì anh muốn làm sao những cái gì của anh làm ra nó có ý nghĩa, là nó phải đem lại cái hạnh phúc cho người ta, ươm những cái hạt mầm hạnh phúc. Giống như là anh cũng nuôi sinh viên nè, nuôi các bạn sinh viên nè, các bạn sinh viên con nhà nghèo ở tỉnh cần liên lạc với anh, không đủ duyên anh sẽ giúp các bạn đó, tạo cho các bạn đó có con đường học vấn để các bạn có thể nuôi thân, giúp gia đình. Thì cho nên là cái ươm mầm hạnh phúc của anh là anh ươm những cái thế hệ trẻ và ươm lương những cái hạnh phúc của những người nghèo mà họ với anh có duyên gặp nhau. Mấy trái
cho lên đây đi, có 2 lứa tuổi.